Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức, rèn kỹ năng giải đề tham khảo thi tuyển sinh vào lớp 10 môn toán. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Hôm nay chúng ta vào giải đề tham khảo 2 của cụm 6. Đề của Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh. Ta vào bài 1, 1,5 điểm. Cho hàm số y bằng 2x bình có đồ thị là P. Câu A, vẽ đồ thị P trên mặt phẳng tọa độ OXY. Câu B, tìm điểm thuộc P khác góc tọa độ, có tung độ và hoành độ là hai số đối nhau. Ta vào phần A. Ta lập bảng giá trị của hàm số y bằng 2x bình. Cho x các giá trị là -2, -1, 0, 1, 2. Ta đi tìm các giá trị tương ứng của y. Với x bằng 0, y bằng 0, x bằng 1, y bằng 2, x bằng 2, y bằng 8. Lấy đối xứng qua x bằng -1, y bằng 2 và x bằng -2, y bằng 8. Đồ thị hàm số y bằng 2x bình là parabol P đi qua các điểm. Điểm thứ nhất là điểm O có tọa độ 0, 0. Rồi các điểm 1, 2, -1, 2, 2, 8 và -2, 8. Vẽ hệ tọa độ OXY. Ta xác định các điểm mà đồ thị hàm số đi qua. Vẽ parabol đi qua các điểm này. Như vậy ta đã vẽ được đồ thị P trên mặt phẳng tọa độ OXY. Ta sang phần B, tìm điểm P khác góc tọa độ, có tung độ và hoành độ là hai số đối nhau. Thì cái điểm thuộc P ta suy ra y bằng 2x bình. Điểm có tung độ và hoành độ là hai số đối nhau thì ta suy ra y bằng -x. Nên ta có phương trình 2x bình bằng -x. Ta thực hiện chuyển vế thì được 2x bình cộng x bằng 0. Lấy x làm nhân tử chung thì còn 2x cộng 1. Như vậy ta được là x thừa số với 2x cộng 1 bằng 0. Nó xảy ra hai trường hợp. Thứ nhất là x bằng 0 hoặc thứ hai là 2x cộng 1 bằng 0. Thì từ đây ta suy ra x bằng -1/2. Với x bằng 0 thì suy ra y bằng -x cũng bằng 0. Như vậy suy ra ta có điểm 0, 0. Có điểm tọa độ 0, 0 thì bị loại. Còn với x bằng -1/2 thì y bằng -x. Bằng trừ của -1/2 thì nó bằng 1/2. Ta đặt tên điểm tìm được thứ hai là có tọa độ -1/2, 1/2 thì được chọn vì thỏa điều kiện đề bài. Vậy điểm cần tìm chính là điểm A có tọa độ -1/2, 1/2. Bài 2, 1 điểm. Cho phương trình 3x bình cộng 5x trừ 6 bằng 0. Câu A, chứng minh phương trình trên có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Câu B, không giải phương trình, hãy tính giá trị của biểu thức A lớn bằng x1 bình cộng x2 bình trừ đi 1 trên x1 trừ đi 1 trên x2. Ta đi vào câu A, giải phương trình 3x bình cộng 5x trừ 6 bằng 0. Phương trình có hệ số A bằng 3, hệ số B bằng 5, hệ số C bằng -6. Vì A bằng 3 lớn hơn 0, C bằng -6 nhỏ hơn 0. Lúc này A và C trái dấu cho nên tích AC nhỏ hơn 0. Từ đó ta suy ra delta lớn hơn 0. Vì delta lớn hơn 0 nên phương trình 3x bình cộng 5x trừ 6 bằng 0 luôn có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Ta sang câu B. Không giải phương trình, hãy tính giá trị của biểu thức A. Thì ở câu A chúng ta đã chứng minh được phương trình 3x bình cộng 5x trừ 6 bằng 0 luôn có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Nên theo định lý VS thì ta có x1 cộng x2 bằng -b trên A. Thay số vào thì bằng -5/3. Còn x1, x2 thì bằng C trên A. Thay số thì bằng -6/3. Vậy kết quả bằng -2. Ta gọi x1 cộng x2 bằng -5/3 là điều 1 và x1 nhân x2 bằng -2 là điều 2. Sau đó chúng ta đi biến đổi biểu thức A để sao cho có chứa tổng x1, x2 và tích x1, x2 để chúng ta thay số. Biểu thức A bằng x1 bình cộng x2 bình trừ 1 trên x1 trừ 1 trên x2. x1 bình cộng x2 bình chúng ta thực hiện thêm bớt 2x1, x2 để xuất hiện hằng thức x1 cộng x2 tất cả bình. Trừ đi 1 trên x1 cộng 1 trên x2 ở trong ngoặc. Đây chúng ta thực hiện đưa vào trong ngoặc đằng trước có dấu trừ. Ở trong cái ngoặc thứ nhất thì nó xuất hiện x1 cộng x2 tất cả bình rồi trừ đi 2x1, x2. Ở trong cái ngoặc thứ hai chúng ta thực hiện quy đồng
Mẫu chung là x1, x2. Thì tử là x2 cộng với x1. Lúc này biểu thức A chúng ta biến đổi đưa về dạng có các cái số hạng là x1 cộng x2 và x1 nhân x2. Ta gọi nó là biểu thức số 3. Lúc này chúng ta thực hiện thay số. Như vậy từ 1, 2 và 3 ta suy ra biểu thức A bằng chỗ có x1 cộng x2 ta thay bằng trừ 5/3. Và chỗ có x1 nhân x2 ta thay bằng trừ 2. Như vậy biểu thức A bằng trừ 5/3 tất cả bình, trừ đi 2 nhân với trừ 2, trừ đi trên tử là trừ 5/3, dưới mẫu là trừ 2. Bây giờ chúng ta thực hiện tính toán. Trừ 5/3 tất cả bình thì bằng 25/9, trừ 2 nhân trừ 2 bằng cộng 4. Rồi trừ đi 5/3 mà chia cho 2 thì kết quả là nhân với 1/2. Vậy A bằng 25/9 cộng với 4 trừ đi 5/6. Ta thực hiện quy đồng. Mẫu là 9 và 6 thì mẫu chung là 18. Tử thứ nhất sẽ là 25 nhân 2 bằng 50. Tử thứ hai lấy 4 nhân 18 bằng 72. Còn tử thứ ba, thừa số phụ là 3 nhân với 5 bằng 15. Như vậy trừ đi 15. Vậy A bằng 107/18. Bài 3 1,5 điểm. Bảng số liệu dưới đây cho biết giá cả và lượng tiêu thụ của các loại xăng dầu trong một năm, bao gồm các loại xăng A95, A92, diesel, E5, E10. Câu hỏi A. Hãy cho biết doanh thu của từng loại xăng và xác định loại xăng có doanh thu cao nhất. Câu B. Người ta chọn ngẫu nhiên một loại xăng trong danh sách trên với xác suất tỷ lệ thuận với lượng tiêu thụ của từng loại. Hãy tính xác suất của các biến cố sau. Biến cố A. Xăng được chọn là xăng A95. Biến cố B. Xăng được chọn là xăng sinh học. Và biến cố C. Xăng được chọn có giá không thấp hơn 24.500 Việt Nam đồng trên lít. Chúng ta vào giải bài toán này như sau. Ở phần A, doanh thu của từng loại xăng. Loại thứ nhất là A95. Ta lấy giá là 25.100 đem nhân với lượng tiêu thụ là 3.500 thì kết quả bằng 87.850.000 Việt Nam đồng. Loại thứ hai là A92. Giá của nó là 23.700 đồng nhân với lượng tiêu thụ là 4.000. Kết quả bằng 94.800.000 Việt Nam đồng. Sang loại thứ ba là diesel. Giá là 22.450 đồng nhân với lượng tiêu thụ là 1.200. Kết quả bằng 26.940.000 Việt Nam đồng. Thứ tư là E5, loại xăng sinh học. Giá là 24.500 nhân với lượng tiêu thụ là 1.000. Kết quả là 24.500.000 Việt Nam đồng. Thứ năm là loại xăng E10, tức là xăng sinh học. Giá là 24.850 đồng. Lượng tiêu thụ là 800, như vậy nhân với 800 thì kết quả bằng 19.880.000 Việt Nam đồng. Ta đi so sánh các doanh thu thì ta thấy là 19.800.000 nhỏ hơn 24.500.000, nhỏ hơn 26.940.000, nhỏ hơn 87.850.000 và nhỏ hơn 94.800.000. Ứng với các loại xăng. Nên xăng có doanh thu cao nhất là A92 với giá là 94.800.000. Ta sang câu B. Đầu tiên chúng ta tính N omega, chính là tổng lượng tiêu thụ, tính theo lít trên năm đó. Thì N omega bằng 3.500 cộng 4.000 cộng 1.200 cộng 1.000 cộng 800. Kết quả bằng 10.500. Tập hợp A là xăng được chọn là xăng A95. Suy ra số phân tử của tập hợp A chính là Na bằng 3.500. Từ đây ta tính xác suất của biến cố A chính là Pa bằng Na trên N omega bằng 3.500 trên 10.500. Thực hiện rút gọn thì được kết quả là 1/3. Biến cố B, xăng được chọn là xăng sinh học. Thì xăng sinh học bao gồm E5 và E10. Như vậy tập hợp B bao gồm hai phần tử E5, E10. Thì số phần tử của tập hợp B là 1.000 cộng 800 bằng 1.800. Từ đó xác suất của biến cố B là PB bằng NB trên N omega bằng 1.800 trên 10.500.
bằng 1.800 trên 10.500. Thực hiện rút gọn thì bằng 6/35. Biến cố C là xăng được chọn có giá không thấp hơn 24.500 Việt Nam đồng trên lít. Thì nhìn vào bảng ta thấy tập hợp C bao gồm các phần tử là A95, E5 và E10. Từ đây đã suy ra số phần tử của tập hợp C chính là NC bằng 3.500 cộng 1.000 cộng 800. Kết quả bằng 5.300. Từ đây ta tính xác suất của biến cố C là PC bằng NC trên N omega. Thay số bằng 5.300 trên 10.500. Thực hiện rút gọn thì kết quả bằng 53/105. Vậy xác suất của biến cố A là PA bằng 1/3. Xác suất của biến cố B là PB bằng 6/35. Xác suất của biến cố C là PC bằng 53/105. Bài 4 1 điểm. Thầy dạy môn hóa sử dụng một ống nghiệm hình trụ đang chứa dung dịch có thể tích 67 ml. Đổ toàn bộ lượng chất lỏng có trong ống nghiệm vào một cốc phễu hình nón. Xem hình vẽ. Có bán kính mặt đáy là 3 cm, chiều cao là 6 cm. Tính từ mặt đáy đến đỉnh hình nón. Quang và Thái đã phát biểu ý kiến của mình với thầy như sau. Bạn Quang cho rằng phễu sẽ đủ lớn để chứa được toàn bộ nước trong ống nghiệm hình trụ đổ qua. Bạn Thái cho rằng phễu không đủ lớn để chứa nước trong ống nghiệm hình trụ đổ qua và sẽ bị tràn ra ngoài. Bằng các phép tính, em hãy cho biết bạn nào đã trả lời đúng. Biết công thức tính thể tích hình nón là V bằng 1/3 pi r bình nhân h, với R là bán kính của hình tròn đáy, H là chiều cao của hình nón. Ta vào giải bài toán như sau. Đầu tiên ta tính thể tích hình nón thì bằng 1/3 pi r bình nhân h. Như vậy bằng 1/3 nhân pi nhân với 3 bình nhân với 6. Bán kính của nó là 3, chiều cao là 6. Vậy thực hiện phép tính thì kết quả bằng 18 pi, đơn vị là cm khối. Ta thay số pi xấp xỉ bằng 3,14. Như vậy kết quả bằng 56,52 cm khối. Vì 56,52 nhỏ hơn 67 nên suy ra thể tích hình nón nhỏ hơn thể tích chất lỏng. Vậy bạn Thái trả lời đúng. Bài 5 1 điểm. Một người dự định trồng 126 cây theo thời gian định trước. Nhưng do thời tiết xấu nên mỗi ngày trồng được ít hơn 5 cây. Vì thế khi trồng xong chậm mất 5 ngày so với dự kiến. Hỏi thực tế mỗi ngày người đó trồng được bao nhiêu cây? Chúng ta đi vào phân tích để giải bài toán này. Ta lập bảng năng suất một ngày, số ngày và tổng số cây ở hàng trên. Hàng thứ hai là dự kiến và hàng thứ ba là thực tế. Tổng số cây dự kiến trồng là 126 cây và thực tế cũng trồng 126 cây. Đề bài hỏi thực tế mỗi ngày người đó trồng được bao nhiêu cây. Thì đề bài hỏi cái gì chúng ta gọi đó là x. Như vậy, gọi một ngày thực tế trồng được là x cây thì điều kiện là x thuộc tập hợp n sao. Thế thì dự kiến là trồng x cộng 5 cây. Từ đây chúng ta tính số ngày trồng, lấy tổng số cây 126 chia cho năng suất một ngày. Thì dự kiến là 126 trên x cộng 5, còn thực tế là 126 trên x. Do trồng xong thì chậm mất 5 ngày cho nên ta có phương trình 126 trên x trừ đi 126 trên x cộng 5 thì bằng 5. Ta vào giải bài toán. Gọi x cây là số cây thực tế người đó trồng trong một ngày. Điều kiện là x thuộc tập hợp n sao. Thì số cây dự kiến trồng trong một ngày là x cộng 5 cây. Số ngày dự kiến trồng cây là 126 trên x cộng 5 ngày. Số ngày thực tế trồng cây là 126 trên x ngày. Thực tế trồng xong chậm 5 ngày so với dự kiến nên ta có phương trình 126 trên x trừ 126 trên x cộng 5 bằng 5. Ta đi giải phương trình này. Mẫu thức chung là x thừa số với x cộng 5. Ta thực hiện quy đồng khử mẫu cả hai vế. Được 126 nhân x cộng 5 trừ đi 126x bằng 5x thừa số x cộng 5. Như vậy 126 nhân x cộng 5 thì bằng 126x cộng với 630 rồi trừ 126x bằng 5x bình cộng 25x. Ta thực hiện chuyển vế và thu gọn thì được phương trình là 5x bình
cộng 25x trừ 630 bằng 0. Cả hai vế của phương trình đều chia hết cho 5. Ta thực hiện chia cho 5 thì được x bình cộng với 5x trừ 126 bằng 0. Chúng ta đi giải phương trình bậc 2 này. Hệ số A bằng 1, B bằng 5 và C bằng âm 126. Ta tính delta bằng B bình trừ 4AC bằng 5 bình trừ 4 nhân 1 nhân âm 126 thì bằng 25 cộng với 504 và bằng 529 lớn hơn 0. Tính căn delta bằng căn của 529 thì bằng 23. Vì delta lớn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. Nghiệm thứ nhất là x1 bằng trừ b cộng căn delta trên 2a. Thay số thì bằng trừ 5 cộng 23 trên 2 nhân 1. Kết quả bằng 9. Thì thỏa điều kiện thuộc tổ hợp n sao cho nên ta chọn. x2 thì bằng trừ b trừ căn delta trên 2a. Thay số thì bằng trừ 5 trừ 23 trên 2 nhân 1. Thì kết quả bằng âm 14 thì bị loại. Vậy thực tế mỗi ngày người đó trồng được 9 cây. Bài 6, 1 điểm. Một kho hàng nhập gạo, trong kho chưa có gạo. Trong 4 ngày liên tiếp và mỗi ngày, từ ngày thứ 2, đều nhập một lượng gạo bằng 120% lượng gạo đã nhập vào kho trong ngày trước đó. Biết rằng ngày thứ 3 sau khi nhập xong thì trong kho có tất cả 91 tấn gạo. Câu hỏi A. Tính lượng gạo kho hàng nhập ngày thứ nhất. Câu B. Sau đó vào ngày thứ 5, kho ngừng nhập và xuất một lượng gạo bằng A% lượng gạo có trong kho. Hỏi giá trị A nằm trong khoảng nào, làm tròn kết quả đến hàng đơn vị. Để lượng gạo còn lại trong kho nằm trong khoảng từ 74 tấn đến 94 tấn. Ta vào giải bài toán này như sau. Phần A, ta gọi lượng gạo kho hàng nhập ngày thứ nhất là x tấn. Điều kiện là x lớn hơn 0. Ta lập bảng về ngày nhập và khối lượng nhập tương ứng. Khối lượng này tính theo tấn nhé. Ngày nhập có 4 ngày. Ngày thứ nhất, ngày thứ hai, ngày thứ ba và ngày thứ tư. Ở câu A, đề bài hỏi tính lượng gạo kho hàng nhập ngày thứ nhất. Như vậy ta gọi cái lượng gạo kho hàng nhập ngày thứ nhất là x, đơn vị là tấn. Thì ngày thứ hai sẽ là 120% của x, thì bằng 1,2x. Ngày thứ ba là 120% của ngày thứ hai, tức là bằng 120% nhân với 1,2x. Và kết quả bằng 1,44x. Ngày thứ tư là 120% của ngày thứ ba, tức là bằng 120% nhân 1,44x. Thì kết quả bằng 1,728x. Vì đề bài cho biết ngày thứ ba nhập xong thì kho có 91 tấn gạo. Do đó ta có phương trình. Ta cộng khối lượng của 3 ngày vào là x cộng 1,2x cộng với 1,44x. Thì tổng cộng là 91 tấn. Ta giải phương trình này. Thu gọn vế trái thì được 3,64x bằng 91. Vậy x bằng 91 chia cho 3,64. Kết quả bằng 25. Ta thực hiện chọn cái giá trị x bằng 25 và trả lời. Vậy ngày thứ nhất kho hàng nhập 25 tấn gạo. Ta sang câu B. Ta tính ngày thứ tư kho hàng nhập. Công thức chúng ta đã tính ở trong phần A, nó là 1,728x. Thay số vào bằng 1,728 nhân với 25 thì số x ta vừa tìm được bằng 25 tấn. Thực hiện phép tính thì kết quả là 43,2 tấn. Sau khi tính ngày thứ tư nhập được thì chúng ta sẽ tính được tổng số gạo nhập sau 4 ngày. 3 ngày đầu là 91 tấn, với ngày thứ tư là 43,2. Như vậy chúng ta thực hiện phép tính tổng. Lấy 91 cộng với 43,2 thì kết quả bằng 134,2 tấn. Bây giờ chúng ta tính lượng gạo xuất đi. Thì ngày thứ 5 xuất A% nhân với 134,2. Ta đổi ký hiệu phần trăm sang cái số 134,2 thì bằng 1,342 nhân với A, đơn vị là tấn. Khi xuất thì trong kho còn lại là lấy 134,2 trừ đi 1,342 nhân A, tấn. Để lượng gạo còn lại trong kho khoảng 74 tấn đến 94 tấn. Ta có bất phương trình. 94 lớn hơn bằng 134,2 trừ đi 1,342A và lớn hơn bằng 74.
Ta thực hiện giải bất phương trình này bằng cách chuyển vế số 134,2 sang vế trái và sang vế phải. Thì được 94 trừ đi 134,2 lớn hơn bằng trừ 1,342A lớn bằng 74 trừ đi 134,2. Thực hiện phép tính thì được trừ 40,2 lớn hơn bằng trừ 1,342A lớn hơn bằng trừ 60,2. Hệ số của A là trừ 1,342, cho nên chúng ta thực hiện chia cả hai vế cho một số âm thì nhớ đổi chiều của bất đẳng thức. Như vậy ta được là trừ 40,2 trên trừ 1,342, đổi chiều thành nhỏ hơn hoặc bằng A và nhỏ hơn hoặc bằng trừ 60,2 trên trừ 1,342. Thì được kết quả là 30 nhỏ hơn bằng A nhỏ hơn bằng 45. Vậy ta trả lời bài toán là vậy, A lớn bằng 30 nhỏ hơn bằng 45. Bài 7 3 điểm. Cho đường tròn tâm O bán kính R, lấy điểm A nằm ngoài đường tròn O, sao cho OA bằng 2R. Từ A vẽ hai tiếp tuyến AB AC với đường tròn O, trong đó BC là hai tiếp điểm. Vẽ cắt tuyến qua A, cắt đường tròn O tại D và E. Điểm O nằm trong góc BAE và D nằm giữa A và E. Vẽ OI vuông góc với DE tại Y. Câu hỏi A. Chứng minh 5 điểm ABOIC cùng thuộc một đường tròn. Xác định tâm K và bán kính của đường tròn này. Câu B. Chứng minh AB bình bằng AD nhân AE. Câu C. Tính diện tích hình tròn giới hạn bởi cung nhỏ OC và dây cung OC của đường tròn K. Biết bán kính R bằng 5,1 cm và số pi ta lấy xấp xỉ bằng 3,14. Làm tròn đến chữ số thập phân thứ hai. Để chúng ta vào giải quyết bài toán này. Về phần A, tương đối dễ dàng cho nên không cần phân tích nữa, chúng ta làm luôn. Ở phần A, chứng minh 5 điểm ABOIC cùng thuộc một đường tròn tâm K. Thì đây ta chú ý rằng 5 điểm này chính là các cái đỉnh của 3 tam giác vuông có chung cạnh huyền OA. Do đó ta có góc AOI bằng 90 độ, do OI vuông góc với DE tại điểm Y. Ký thứ hai là góc ABO và góc ACO cùng bằng 90 độ. Lý do là AB và AC là hai tiếp tuyến tại B và C của đường tròn O. Nên tam giác BOA, tam giác COA và tam giác IOA là 3 tam giác vuông có chung cạnh huyền OA. Do đó ba cái tam giác BOA, tam giác COA và tam giác IOA cùng nội tiếp đường tròn, đường kính là OA. Từ đây ta suy ra tất cả các đỉnh của 3 tam giác này, tức là 5 điểm ABOIC cùng thuộc đường tròn đặt tên là đường tròn K. Ta đi tính bán kính của đường tròn K thì chính là một nửa cạnh huyền, tức là bằng OA trên 2. OA đề bài cho bằng 2R, như vậy nó bằng 2R trên 2 và kết quả bằng bán kính R của đường tròn O. Khi ta có bán kính của đường tròn K là R, từ đây ta suy ra tâm K chính là giao điểm của OA và đường tròn O. Vậy các điểm AB, OIC thuộc đường tròn tâm K bán kính R. Tới sang câu B là chứng minh AB bình bằng AD nhân AE. Ta sẽ đi phân tích để tìm cách chứng minh AB bình bằng AD nhân AE. Muốn chứng minh AB bình bằng AD nhân AE, ta cần có AB trên AE bằng AD trên AB. Tức là cần có tam giác ABD đồng dạng với tam giác AEB. Muốn chứng minh hai tam giác này đồng dạng thì ta thấy nó có sẵn góc EAB là góc chung. Ta cần chứng minh góc ABD bằng góc AEB. Tức là góc ABD bằng góc DEB. Vì góc AEB và góc DEB chính là một góc ấy thôi. Và điểm A và điểm D cùng nằm trên một cạnh của góc. Muốn chứng minh góc ABD bằng góc DEB thì chúng ta sẽ thông qua một cái góc trung gian. Ta nhận thấy góc ABD và góc B1 là hai góc phụ nhau bởi vì BA là tiếp tuyến. Do đó lúc này chúng ta sẽ tạo góc mới bằng cách vẽ thêm cái đường kính BM của đường tròn O. Bởi vì khi vẽ thêm cái đường kính thì thường xuất hiện cái góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đó là góc vuông.
Như vậy sau khi tạo đường vẽ mới là vẽ đường kính BM của đường tròn O thì ta cần chứng minh góc ABD bằng góc DMB và góc DMB thì bằng góc DEB. Tức là góc trung gian lúc này chính là góc DMB. Ta thấy góc DMB và góc DEB là hai góc nội tiếp cùng chắn cung BK của đường tròn O. Để chứng minh góc ABD bằng góc DMB thì chúng ta chứng minh rằng hai góc này cùng phụ với góc B1. Tức là tổng của nó với góc B1 thì bằng 90 độ. Góc ABD cộng với B1 bằng góc ABO bằng 90 độ. Còn góc DMB cộng B1 bằng 90 độ. Nếu ta có cái tam giác DBM vuông tại D. Mà cái tam giác DBM vuông tại D bởi vì góc BDM bằng 90 độ. Do nó là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính là BM. Ta đi vào câu B, phần chứng minh AB bình bằng AD nhân AE. Đầu tiên ta vẽ đường kính BM của đường tròn O. Từ đây ta suy ra góc BDM bằng 90 độ vì là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính là BM. Từ đó ta suy ra cái tam giác DBM vuông tại D. Khi tam giác vuông thì hai góc nhọn phụ nhau nên ta suy ra góc DMB cộng với góc B1 bằng 90 độ. Mà góc ABD cộng với góc B1 thì chính bằng góc ABO cũng bằng 90 độ. Từ hai điều này ta suy ra góc ABD bằng góc DMB và ta gọi đây là điều 1 bởi vì hai góc này cùng phụ với góc B1. Góc DMB bằng góc DEB ta gọi là điều 2 vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung BD của đường tròn O. Như vậy từ 1 và 2 ta sẽ suy ra được góc ABD bằng góc DEB bởi vì hai góc này cùng bằng góc trung gian tức là góc DMB. Hay là góc ABD bằng góc AEB vì điểm D thuộc vào EA. Như vậy lúc này ta đã chuẩn bị xong hai góc ABD và AEB bằng nhau. Ta đi vào xét tam giác ABD và tam giác AEB có. Góc ABD bằng góc AEB do chúng ta vừa chứng minh ở trên. Còn góc EAB là góc chung. Nên tam giác ABD đồng dạng với tam giác AEB theo trường hợp góc góc. Hai tam giác đồng dạng thì ta suy ra các cạnh tương ứng tỷ lệ. Như vậy suy ra AB trên AE bằng AD trên AB. Từ đây ta suy ra tích chéo bằng nhau, tức là suy ra AB bình bằng AD nhân AE. Đây là điều phải chứng minh. Chúng ta sang câu C. Tính diện tích hình tròn giới hạn bởi cung nhỏ OC. Dây cung OC của đường tròn K biết R bằng 5,1 cm và số pi xấp xỉ bằng 3,14. Làm tròn đến chữ số thập phân thứ hai. Chúng ta đi phân tích để tìm cách tính diện tích. Thì diện tích cần tìm chính là diện tích hình viên phân giới hạn bởi cung OIC và dây OC của đường tròn tâm K. Như vậy diện tích cần tìm này chính là diện tích hình viên phân. Do đó bằng diện tích hình quạt KOC trừ đi diện tích tam giác KOC. Công thức tính diện tích hình quạt thì là pi r bình n trên 360. Còn cái tam giác KOC nhìn hình ta dự đoán đó là tam giác đều. Như vậy nó sẽ bằng bình phương một cạnh nhân căn 3 trên 4, tức bằng OK bình nhân căn 3 trên 4. Như vậy chúng ta phải đi chứng minh cái tam giác KOC đều. Muốn chứng minh tam giác KOC đều thì ta đi chứng minh ba cạnh của nó bằng nhau. Tức là cạnh OK bằng cạnh OC bằng cạnh CK. Thì OK và OC cùng bằng bán kính R của đường tròn O. Như vậy lúc này chúng ta đi chứng minh rằng CK cũng bằng bán kính R của đường tròn O. Muốn chứng minh CK bằng R, ta chứng minh CK bằng OK. Và OK thì bằng OA trên 2, tức là bằng 2R trên 2 bằng R. Như vậy muốn có CK bằng R tức là đoạn OA chia 2 thì ta cần phải chứng minh tam giác COA vuông tại C và CK là đường trung tuyến ứng với cạnh huyền OA. Thì đường trung tuyến ứng cạnh huyền sẽ bằng nửa cạnh huyền. Tam giác COA vuông tại C do OC vuông góc với AC. Còn CK là đường trung tuyến bởi vì K là trung điểm của OA. Chúng ta đã chứng minh được ở câu trên. Như vậy nếu sau khi chúng ta chứng minh được tam giác KOC đều thì đồng thời chúng ta tính được số đo n độ của cung OIC. Nó chính bằng góc OKC và góc OKC thì bằng 60 độ.
do tam giác đều. Do đó ta giải quyết phần C như sau. Ta có AC là tiếp tuyến tại C của đường tròn O, thì ta sẽ suy ra AC vuông góc OC tại C. Từ đây ta suy ra cái tam giác COA vuông tại C, mà K là trung điểm của OA do chứng minh ở trên, nên suy ra CK là trung tuyến ứng với cạnh huyền OA. Từ đây ta suy ra CK bằng OA trên 2, thì OA bằng 2R trên 2 thì bằng R. Do đó OK bằng OC bằng CK cùng bằng bán kính R. Từ đây ta suy ra tam giác KOC đều, nên suy ra góc OKC bằng 60 độ. Do đó số đo cung OIC bằng góc OKC bằng 60 độ. Từ đây chúng ta suy ra diện tích cần tìm thì bằng diện tích hình viên phân tạo bởi cung OIC và JOC của đường tròn tâm K bán kính KO bằng R. Mà muốn tính diện tích hình viên phân thì ta lấy diện tích hình quạt trừ đi diện tích tam giác. Vậy diện tích viên phân cần tìm chính bằng diện tích hình quạt KOC trừ đi diện tích tam giác KOC. Như vậy theo công thức đã có diện tích hình quạt bằng pi r bình n trên 360. Còn tam giác KOC ta vừa chứng minh được là tam giác đều, cho nên bằng bình phương một cạnh nhân căn 3 trên 4. Như vậy bằng OK bình nhân căn 3 trên 4. Ta thay số vào. Như vậy bằng pi r bình nhân với 60 trên 360 trừ đi r bình nhân căn 3 trên 4. Phần thứ nhất chúng ta thực hiện rút gọn 60 với 360, còn lại là pi r bình trên 6 trừ đi r bình nhân căn 3 trên 4. Ta thực hiện quy đồng với mẫu chung là 12. Thì trên tử sẽ là 2 pi r bình trừ 3 căn 3 nhân r bình. Trên tử có r bình làm nhân tử chung. Trong ngoặc là 2 pi trừ 3 căn 3, dưới mẫu là 12. Ta thực hiện thay số. Đề bài cho bán kính R bằng 5,1. Do đó nó xấp xỉ bằng 5,1 bình phương nhân với 2 nhân số pi ta lấy xấp xỉ bằng 3,14 trừ đi 3 căn 3 trên 12. Ta thực hiện phép tính và làm tròn kết quả đến chữ số thập phân thứ hai thì kết quả bằng 2,35, đơn vị là cm vuông. Vậy diện tích cần tìm của phần C này nó xấp xỉ bằng 2,35 cm vuông. Bài hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.